Hệ thống giáo dục Mỹ có tốt như lời đồn? Các trường đại học Mỹ có đáng để bạn bỏ cả một gia tài lớn để sang du học hay không? Tại sao trường đại học Stanford lại được coi như lò ấp công nghệ của thung lũng Silicon? Hôm nay cùng mình theo chân một cô bạn nhỏ nhắn nhưng cực kỳ cá tính và giỏi giang đang học tập tại trường đại học Stanford để tìm hiểu về việc học hành cũng như đời sống sinh viên ở trường đại học danh tiếng nhất nhì nước Mỹ này nha. Ta-da, mình đến nơi rồi này. Đây là campus của trường đại học Stanford. Thì bạn mình đang học ở trong này, nên hôm nay là mình sẽ đến thăm bạn mình là xem cái chỗ ăn ở và chỗ học hành của bạn mình như thế nào. Trường này siêu rộng luôn, đi như là mê cung nữa. Mình park xe ở mãi tận bên kia kìa. Bây giờ đi kiếm đường đến cái chỗ bạn mình đang ở. Mình hẹn bạn mình là 8 giờ đến 8 rưỡi mà đến gần 8 rưỡi mình mới đến, tại mình đi lộn đường. Mình đang gặp bạn mình ở đây. Xin giới thiệu, đây là em Uyên. Hello. Hôm nay em Uyên sẽ là host của bọn mình. Hello mọi người. Business School đúng không? Dạ, Business School. Business School thì ngay phía đối diện đây. Campus đối diện Business School luôn, nên đi học khá là tiện. Đây là chỗ ở của em đúng không? Dạ, đây là hai khu. Khu bên này cũng nằm trong campus, nhưng mà em thì ở phía trong cái này tòa nhà này. Đây gọi là Purple Tower. Đi vô trong nữa thì sẽ có những cái khu phía trong, tí nữa em dẫn chị vô. Ok. Ủa nhưng mà cái này là mấy bạn mà học MBA có ở trong này không? Hay Dạ là không, khu khác? MBA sẽ ở một khu khác hơi xa. Không được nhiều tiện nghi như thế này, bởi vì kiểu cái này là khóa học cho executive á, dạ. nên thành ra là được ở sang xịn mịn. Dạ, bạn Uyên đến đây để học chương trình Executive Leadership nha, không phải leadership thông thường mà Executive dành cho toàn senior leaders nhưng mà. Dạ true. Tí nữa mà đi vô mọi người thấy thì mấy cái người trong đây cũng toàn là những anh chị rất là senior. Đây là chỗ ăn đúng không? Dạ. Kêu ly có lạnh không? Không, chị thấy ngồi ngoài cũng được cho nó thoáng đúng không? Chị ngồi ngoài nha, em thấy lạnh lắm. Ồ vậy hả? Em đang cần ánh nắng. Wow. Trời ơi mọi người ơi, nó hoành tráng dã man luôn. Ủa cái này là máy ép cam nè. Nghe nói được ánh sáng ở đây nên đâu có ăn đâu, nhịn đến đây là ăn. Công nhận. Đây khu bên đây là bánh ngọt. Ồ trong tuần đó các bạn hơn. Dạ trong tuần theo cái mà mình sẽ order. Nhưng mà ông đang làm ở Việt Nam á. Ồ vậy hả? Ông biết nói tiếng Việt không? Ông nói tiếng Việt ghê lắm. Lần nào đi nhậu ông cũng chạy tới kêu Uyên 1, 2, 3 vô. Nhà biết mỗi cái đó đúng không? Biết mỗi cái đó. Đây là đồ ăn mặn. Trời ơi, cái này thì ăn sáng đây là thấy xịn hơn đồ ăn ở trong khách sạn đó. Yeah. Nhiều món lắm. Hôm bữa thằng Hân tới là còn có burger lobster nữa. Trời, bữa nay không có, bữa nay không có. Đây, hàng kem. Chắc giờ này chưa có đâu hả? Đúng rồi, không phải buổi sáng mà. Hoặc là thì có bữa thì sẽ serve cá chẽm. Cá chẽm nguyên con. Còn có những bữa thì có tôm hùm cũng nói chung là rất xịn. Đây em thích cái này nè, cái này là một máy pha kombucha mà là dạng tươi luôn, rót từ vòi. Và bên đây thì này có không ta? Có chị. Ok, chứ mình uống thử đi rất là ngon. Đó, đây là ly để serve. Còn cái này cũng em cũng rất thích là Nitro Cold Brew. Chị chưa bao giờ thấy rất là popular ở Việt Nam đúng không? Trời ơi, ngon lắm, siêu ngon luôn. Ở đây em thấy ngon hơn Việt Nam nữa. Lúc mà cái ga nó ra nó rất là đã mà. Hi, morning. Morning. Where are you from? Vietnam. Vietnam. I was listening to the language and I couldn't figure. Chắc là mọi người lần đầu tiên thấy em nói một cái âm ngữ khác. Không có giới thiệu mình ở đâu hả? Có chị. Ông chú này bữa giờ em chưa có nói chuyện. Morning. Hi, morning. Dạ, bạn Uyên là mở vô trong cái khu ở đúng không? Dạ, đúng rồi. Khu residential. Khu dạng như là reception á. Thì ở đây sẽ có bàn. Bình thường mọi người sẽ tụ tập ở đây ngồi nói chuyện, vui chơi giải trí. Cái này giống như cái hall đúng không? Cái dạ đúng rồi, kiểu cái hall. Living room cho tất cả mọi người. Bên kia là guest services. Hi, morning. Rồi đây là khu mà em rất thích. Có cây, xong rồi có bàn ghế ngồi. Khô quá, có ngày thứ ba chưa?
nhiều studio lắm. Vậy ha, đẹp ghê luôn đẹp á. dễ sợ Lúc luôn. mà em vô trời Shop không? kiểu bị overwhelm luôn. Đây bên đây. À cái khu này là khu snack đúng không? Dạ đúng rồi. Tôi snack rồi mấy bạn cũng hay bạn học hơn những bạn như vậy. Đem laptop này nọ ngồi học hay làm việc. Đây là Wow, cũng có mấy cái thể loại nước thông thường nên là cũng đầy luôn á. Mà đồ ăn ở đây nhiều vậy, mọi người cũng không có nhu cầu lắm. không? Tất cả đồ ăn và đồ uống á, sau một ngày sẽ bị thay thế hết, có nghĩa họ sẽ vứt đi hết. Beverage mà cũng muốn bỏ hả? Có nghĩa là cứ qua một ngày là chị vô chị nhìn thấy là nó thay thế. Snack rất là nhiều loại luôn, từ trái cây khô cho đến họ làm khô rau củ quả. Đây phòng Uyên cho coi nghe. Ok, rồi. Wow. Khu trong đây là chỗ để treo đồ. Một cái wardrobe, walk-in wardrobe. Ngày đầu tiên em tới á, là nó tặng một cái ba lô, xong rồi nó tặng thêm một cái yoga, cái thảm yoga. yoga mat. Cái tuần thứ 2 tới á, thì nó tặng nón. Tuần thứ 3 tới á, nó tặng một cái áo thể thao. Nói chung là cứ mỗi tuần đi học là sẽ được tặng quà. Đây là toilet. Yeah. Ui. Trời cái toilet là bự vậy. Yeah. Thì mỗi thứ tư á là họ sẽ vô thay khăn cho mình. Mỗi thứ 6 thì họ sẽ vô dọn giùm mình nhà cửa rồi. Cái này giống như là service apartment đúng không? Yeah. Cái này là cái bát của trường nè. Cái này là của em. Rồi có tivi nữa hả? Dạ có tivi mà em chưa bật lên bây giờ. Còn một cái phòng nữa. Còn phòng đó hả? Trời đất ơi tôi tưởng. Thôi. Cái phòng này là một cái phòng gọi là nhà bếp. Điểm đặc biệt là sẽ share với lại một phòng bên đây. Nhưng mà thấy người ta cũng không xài đúng không? Không xài, không ai xài. Tại vì có đồ ăn rồi mà ai nấu nướng chi. Mà nó do làm như là mình nấu đồ ăn trong nhà thứ thiệt luôn vậy. Có bếp, có máy hút mùi rồi còn vi ba các thứ, tủ lạnh, bàn ăn. Wow, công nhận luôn. Không ai xài. Thích không? Thích. Cái này em ở tầng 2 sẽ đã hơn ha. Yeah, true. Cái ghế này chị thấy nhìn đẹp quá, nhìn ngồi. Làm lên rất là chill. Công nhận luôn. Đây là Stanford Business School này. iPad của trường là để trong phòng này luôn hả? Tức là lúc đến là có trong cái phòng này luôn. Vì họ có một cái app riêng cho tụi em đi học á. Đó, ví dụ như sẽ có khóa học mindfulness. Rồi học là gì, giáo sư là ai, bấm vô thì sẽ xem được. Ủa cái này là extra hay là bắt buộc trong cái program đây? Mindfulness này là bắt buộc á chị. Cái mindfulness này rất là hay. Mà nói chung á là ở đây họ cái program của họ tập trung vô toàn diện con người á. Đó, cái này là cái em nói chị này là nó rất là focus vô chuyện là ai đi học chung với mình, rất là quan trọng chuyện network. Nên nó sẽ có một cái tab riêng là student. Wow, toàn như là senior advisor, VP không mà, GM nè. Yeah, VP, MP, MD. Nói chung là chị nhìn vô list này là CEO toàn CEO rồi VP rồi nói chung là president rồi chairman rồi không hả chị? Công nhận luôn á. Hello. Hello em. Em tên là gì? Em tên sao? Em tên là Bình. Bình, ở đây là Hưng. Ủa chị đang quay hả? Yeah, chị đang quay đó. Không nói chứ. Em đi xích camera em rồi có người khác chị ơi. Không, Hưng rất là tự nhiên mà lo gì. Em trước camera em mất tự nhiên lắm. Của Bình cho. Thank you Bình. Wow. Thank you Bình. Giới thiệu nè, em Bình là đang làm intern ở Meta đúng không? Ok lên đúng không em? Ủa trước đó là em học trường gì vậy? Em đang học University of Chicago ạ. Chicago đúng rồi, trước Hưng nói chị đúng không? Ủa là em học MBA luôn hả? Vâng, học MBA lần. Còn Hưng nè, Hưng giới thiệu đi. Mình đang tốt nghiệp Kellogg, mới tốt nghiệp xong. Bạn này mới tốt nghiệp MBA của Kellogg sao đúng không? Chuẩn bị vô làm Amazon. Dạ. Sao tự nhiên sai chứ vậy? Camera chỉ trước mặt thấy mặt mình ở đó nữa. Let's go. Harvard, Stanford, MIT, Columbia, Wharton,
Chicago Booth và Kellogg. Đó, chỉ có 7 trường đó thôi. Thì cái trường tiếp theo thì thường là sẽ là Berkeley là H. Nhưng mà Berkeley thì đâu có nổi tiếng về MBA, nó more về tech hơn đúng không? Nó là MBA. Thì thực ra Berkeley nó rất famous ở chỗ là nó là trường public school duy nhất mà nằm trong top 10. Còn ví dụ cái M7 mà em vừa kể, cả 7 trường này đều là private school. Thì private school nó sẽ có endowment và có rất nhiều tiền. Order cái omelette để nữa người ta bê ra cho mình luôn. Đúng rồi. I'm Techno Wonder. Yeah. Yeah. She chief of technology in his her company. Wow. So when I first came here, I was so surprised that this Silicon Valley area is just like Singapore. Yeah. A lot of Chinese, Indian, Asians. It wasn't like that 35 years ago, but now it is a lot like that. So if you go to like a bank or a store or a restaurant, you know, you see lots of. Have fun. Okay, nice to meet you. Nice meeting you. Have a nice one. Hi Lester. Hi Lester. Did I get your name correct? Yeah. Wow. You call my name beautifully. You pronounce correctly, you know, like Vietnamese. Yeah, like with This the is my Vietnamese friend, pronunciation. the one I told you that The he should- YouTuber. Yeah, the YouTuber. Do you want to be on her YouTube channel? The camera is I here. need to go change my shirt first because you're all in white, right? No, you can be the most outstanding person. Yeah, correct. Còn lại thì sẽ là ăn, học, xong rồi lại ăn, xong rồi lại học. Có ngủ không? Ngủ ít nhất. Cái- Ngày nào mà đọc ít á là đọc tầm 50 trang cho 5 môn. 5 môn một ngày. Ủa, là 50 nhân 5 hay là 50 tổng cộng? Có nghĩa là tổng cộng á, bởi vì sẽ Ít ví dụ mà. như 5 môn thì sẽ không phải là môn 50 nào trang cũng có mỗi đọc. ngày đó chị. Nhưng Ngày mà- nào cũng vậy. Không, Nhưng mà bởi vì cho ví dụ tổng như cộng là- tất cả các môn mà thì là 10 trang mỗi môn. Nhưng mà có ngày nhiều á, nó bắt mình đọc cả quyển sách luôn. Hôm bữa học môn gì ta, negotiation. Cái cô mà dạy môn đó là cái cô viết cái quyển sách đó luôn. Cô bắt học hết cái quyển sách đó luôn, đọc từ chapter 2 đến chapter 8 luôn. Trời ơi. Trước buổi học. Tại cô là người viết sách đó. Ủa, nhưng mà thường là cái môn đó mình học là trong bao lâu? Trong nguyên một khóa hay là chỉ một buổi thôi? Trời ơi, good question. Một cái khóa MBA là bình thường sẽ là từ 18 đến 25 tiết. Tụi em học Trong một môn. cho một môn, tụi em compress nó lại học trong vòng 5 tiết. Wow. Nên thành ra là cái khối lượng bài đọc với lại cái khối lượng học á nó nặng mà nó nhanh kinh khủng luôn á. Nên em mà không đọc bài trước là tới lớp là không có hiểu giáo sư nói gì hết á. Ở đây rất là chú trọng về innovation nên thành ra là sẽ rất là có nhiều cái hoạt động mà để kiểu stimulation để mà mình Có idea gì mới hay không, đúng không? rồi làm creativity các thứ. Tại vì Stanford này giống như là cái lò của Silicon Valley á, giống Yeah, như là true. ra là mọi người toàn tạo startup rồi. Đúng rồi, ở đây hả, ngồi nói chuyện toàn là venture với lại startup. Và những cái gì diễn ra ở Silicon Innovation. Valley là 10 năm sau là nó sẽ là cả thế giới là như vậy. Nên người ta bảo rằng là muốn biết thế giới tương lai như thế nào thì cứ đến Silicon Valley. Ví dụ như bây giờ đi ra ngoài đường là xe điện rồi chạm sạc điện các thứ, không thể chạm xăng đâu. Thứ nhất là ngôn ngữ nè, không phải là first language của mình nè. Thứ hai là mình phải đọc rất nhiều để mình hiểu, bởi vì nó có quá nhiều cái case mà trên thế giới này mình không biết Mình tới. không biết đúng không? Nên mình Yeah. không thể nào mà nêu ra lấy ví dụ được đúng không? Yeah. Rồi nó bàn tùm lum thứ hết, chính trị, lịch sử, văn hóa. Rồi mấy người này ở đây là kiểu thông thái, thiên văn, sử học lắm chị. Ví dụ như nói về một cái case ở đâu cái case gì mà Intel rồi nó bị phân tích về mặt nhiên liệu, rồi nó có cái term là 3T á, là 3 cái loại nhiên liệu mà rất là hiếm để làm hardware microchip á.
mà nói tới mình không đọc mình làm gì mình biết. Nhưng mà mấy người này là nói tới đâu là họ biết tới đó vậy đó. Nói chung là rất toàn diện và rất giỏi, nên thành ra là cái đó là cái thứ hai, có nghĩa là những người ở đây quá giỏi. Thực ra mấy bác toàn những là senior leaders nên rất là nhiều kinh nghiệm á, bởi vậy học nó cũng nhanh hơn đó, ý là đúng rồi. Và họ cũng đang VP với C không. Hi. Cô đó là từ Singapore. Bộ Giáo dục. Vậy hả? Cái thứ ba nữa là bởi vì mấy người này toàn là high level á, nên toàn là kiểu VP hoặc là ngồi trong board rồi chairman. Còn không thì cũng sẽ giống như cái cô mới nãy ngồi chung với mình là chief technology đúng không? Sẽ rất là high level, nên cái conversation của họ cũng rất là kiểu high stake á, có nghĩa là sẽ bàn chuyện rất đao to búa lớn. Nền kinh tế Việt Nam của mày đang như thế nào? mày dự đoán trong 50 năm nữa ra sao? Có cơ hội nào để đầu tư hay không? Venture ở chỗ mày có nhiều không? Xu hướng là gì? Rồi nghe sợ quá, toàn mấy câu hỏi tầm vĩ mô. Nói tiếng Việt lắm mà, rồi dịch ra tiếng Anh. Mà Uyên là người trẻ nhất ở đây đúng không? Dạ, trẻ nhất. Cái độ tuổi trung bình ở đây là nhiêu? 47. Ôi, Hôm trước kêu 48 mà. 47, 48 gì đó không nhớ lắm. Nhưng mà có một ông chú, ông kêu là mày là đứa trẻ nhất ở đây. Mày chính là cái đứa làm cho cái độ tuổi trung bình nó giảm so với mấy khóa trước. Mấy khóa trước là tầm 50, 51. Nhưng mà được một cái là em là nhỏ nhất, nên thành ra là mấy bác, mấy chú, mấy cô trong khóa rất là thương. Ủa Hưng, để hỏi Hưng, em học MBA bên Kellogg thì độ tuổi trung bình là bao nhiêu? Độ tuổi trung bình cả chương trình thì khoảng độ 27,5. Nhưng mà nếu như mà xét mình riêng ra theo từng khu vực đó, thì nó nếu mà là người từ châu Á sang thì chắc phải tầm 30. Tại vì các bạn Mỹ đi học MBA từ rất trẻ, các bạn Mỹ khoảng độ 25 đã đi học MBA rồi. Tại sao? Là do có điều kiện hơn hay là gì? Thì các bạn từ nhỏ là các bạn đã biết MBA là cái gì. Tại MBA Mỹ là quê hương của MBA mà. Từ nhỏ là môi trường xung quanh, bố mẹ, anh chị, gia đình họ, hàng bạn bè đã đi học MBA nên đã biết được rằng là trên đời này có một cái là MBA. Ví dụ ở lớp em các bạn Mỹ thì là có bố mẹ, anh chị, họ hàng học MBA á, khá là phổ biến. Chứ còn em thì đâu có ai đâu, hay là bạn bè em ở Việt Nam thì cũng đâu có ai mà có người thân gia đình đi học đâu. Nên nói chuyện với các bạn Mỹ ở đây á, cái việc mà các bạn mà mới trung học hoặc là mới năm nhất đại học á, là đã plan rằng á là mình học đại học xong 4 năm là mình sẽ đi làm consulting 4 năm, sau đó mình sẽ đi làm học MBA 2 năm, xong rồi MBA xong 2 năm thì mình sẽ làm gì. Là từ lúc năm nhất đại học á, nói chuyện với các bạn là các bạn thấy, tại em nói chuyện với mấy bạn năm nhất ở trường đại học Northwestern á, thì thấy các bạn đã có cái idea như vậy rồi. Tụi nó đã biết được rằng là học đại học xong thì mình sẽ làm consulting để mà mình experience rất nhiều industry, nhiều lĩnh vực khác nhau. Sau đó vô MBA á, thì để mình biết được rằng là mình đã muốn biết cái gì trong consulting rồi thì mình sẽ focus vô cái việc là vô MBA để develop một cái network với những cái người nào đó trong lĩnh vực giải trí hay là lĩnh vực thể thao hay là lĩnh vực social impact gì đấy chẳng hạn. Nhưng mà hồi Châu Ly thì sao? Hồi chị đi học không? Chị là không hề có một định hướng gì hết á. Chỉ ra tốt nghiệp đại học và đi làm vậy thôi. Còn đi làm mình còn không biết đi làm gì nữa. Nhưng là chị thấy chị là khá typical những bạn học sinh mà ở Việt Nam thời xưa, kiểu như mình không biết định hướng và cũng không ai định hướng cho mình. Cái cô mới nãy mà qua say hi mình á, là cổ chuyên đi recruit học sinh cho NTU với NUS. Ồ vậy hả? Biết rồi. Ồ vậy là thời xưa là cái chắc là bạn chị cũng là cái program đó. Tụi em á, sau khi học ở đây xong, học chương trình MBA rồi Executive Leadership xong á, thì mindset có thay đổi không? Biết lên kế hoạch từ rất là sớm, thấy những cái gọi là benefit của việc đó. Sau đó thì mình có làm như thế không? Đặt câu hỏi hay quá Không, tại vì cái đó cũng là câu hỏi trong lòng chị. Cũng là em bắt đầu suy nghĩ về việc đấy. Nhưng mà có practice không hay là không, cũng đang bắt đầu suy nghĩ về chuyện practice luôn. Nhưng mà practice gì mới được chứ? Thì practice cái việc là hình dung là 2 năm tới mình làm gì, sau 2 năm đâu nữa, sau 2 năm tới thì là năm thứ 3, thứ 4, thứ 5 thì mình làm gì. Thì cái đó em thấy có một cái ưu điểm là
khi mình nhìn rộng ra là 10 năm, 15 năm nữa, 20 năm nữa mình làm gì á, thì mình sẽ cảm thấy được là cái chuyện mình đang làm ở đây á, mình dành bao nhiêu effort. Ví dụ như là có 3 chuyện mình đang muốn làm chẳng hạn đi. Một chuyện là về việc đi làm, chuyện thứ hai về chuyện nhà cửa, chuyện thứ ba về chuyện gia đình chẳng hạn. Và nếu mà chuyện đi làm mình cũng nhìn được rằng là 5 năm, 10 năm tới mình làm gì á, thì nếu như mình cảm thấy là cái effort mà mình đang put vô một cái cụ thể này thì cái miếng ghép đó nó là to hay nhỏ trong nguyên một cái bức tranh 10 năm của mình, thì mình cảm thấy được rằng là mình allocate cái phần effort nó phù hợp, không cảm thấy bị burn out chẳng hạn. Thì qua nói chuyện deep quá à? Không ngủ luôn. Còn Uyên sao? Để em thịnh đã. Có thấy trống trải hơn không? Chị thấy em giờ là chị hiểu rồi. Nhưng mà thật ra nhá, em học cái khóa này xong á thì em vẫn thấy là chợ tốt công ty mình đó, Nhiều người giỏi. vẫn nhiều người giỏi, và những cái mình đang làm nó vẫn đang là những cái rất là top notch trong industry. Ví dụ như những cái framework hay là leadership, hay là những cái cách mà mình giải quyết vấn đề á, nó rất là innovative. Và Cái đó là phải về truyền đạt lại cho ban lãnh đạo công ty để cho mọi người bởi vì mình tự hào như thế nào. Mình hoàn toàn không hề thua kém gì hết á. Khi mà em học trong lớp, mà những cái lúc mà em chia sẻ về practice của công ty mình á, họ rất là wow. Và có nhiều lúc là họ còn kiểu lấy sổ ra để ngồi viết lại, để nốt lại nữa. Giáo sư cũng sẽ bảo là rất là hay. Nếu như mà tất cả mọi người đều có cơ hội để trải nghiệm thì em thấy là cái mà điểm chung á là ai cũng sẽ cảm thấy thế giới này thật là to lớn. Công nhận. Thật là Công nhận chứ. Cái đấy hồi em ở Việt Nam á, hồi đó là mình cứ nghĩ là nó cũng đã bao nhiêu đó cũng đã rất Thật ra mình làm ở trong công ty mình là thấy cũng gọi là cũng ok đúng không? Thì thực ra đó là cái động cơ chính là em muốn đi học luôn á. Hồi em ở Việt Nam thì em cảm thấy rằng là kiểu như là không còn gì nhiều hơn để thực sự mình khám phá, mình biết, mình tìm tòi. Ở một thành phố lớn nhất nước rồi nè, rồi làm trong công ty cũng gọi là xịn sò. Công ty công nghệ. Hàng ngày cứ view nhìn thấy nguyên cả cái sông Sài Gòn, và nhìn thấy ở Central Park, Landmark các thứ, những cái gì đẹp nhất là suốt ngày nhìn thấy, và cảm thấy rằng là không biết còn có cái gì khác để mình nhìn nữa. Nên quyết định ra đi tìm đường cứu bản thân. Tò mò xem rằng là sẽ còn rất nhiều thứ để mình nhìn mà không biết là những thứ đó nhìn như thế nào, nên phải đi nhìn thôi. Tuổi trẻ ai cũng có những ước mơ và mong muốn riêng phải không? Giấc mơ của bạn vẫn còn đó chứ? Video hôm nay cũng đã dài rồi nên cuộc trò chuyện của chúng mình tạm dừng tại đây nha. Hẹn gặp lại các bạn trong phần kế tiếp, cùng chúng mình khám phá thêm về trường đại học Stanford, chiêm ngưỡng bức tranh trị giá cả 84 triệu đô ở ngay trong khuôn viên của trường, và đặc biệt là trò chuyện với bạn Bình về trải nghiệm của bạn khi làm việc ở Facebook nữa ha.